Cùng với muôn loài ta sinh ra và lớn lên trong không gian man dở. Gốc rễ của ta nằm sâu trong lòng đất đai xứ sở. Nhờ ánh sáng mặt trời và những hạt nước mưa, từ những chất vô cơ ngày đêm vận hành trong vũ trụ, ta hút vào nhả ra thành hoa thành nụ và lớn lên nhọc nhằn từng vụ. Quê hương ta thường ăn chẳng đủ, nắng hạn sâu trời binh lửa lý tan. Đàn em ta còi chột cơ hàn, nhựa sống kiệt dần héo rũ. Bao năm qua xài lang làm chủ, bách tính muôn loài hiến máu phơi ra. Đêm đêm thường thao thức cùng ta, sông núi âm thầm chẳng ngủ. Ta không có giấc mơ mơ mình thành loài tượng thụ, muôn đời trụ với thời gian. Ta chỉ mong sao trên mảnh đất suy tàn, được góp một phần trái hoa phong phú. Thân mình ta thời gian tụ mù, những mũi tên thù, những vết dao đâm. Nơi rừng thiêng giam hãm thầm cấm, hoa trái của ta thấm bầm nở nụ. Chung quanh ta màu rêu xám phủ, lá rụng thu buồn mốc ấm ấm u. Ta đứng im in bóng xuống ngao tù, gió lộng tầng cao ào ào nhắc nhủ. Ta vững tin tất trời kia chẳng phụ, công đất vun bồi nuôi dưỡng thân ta. Trong đêm cùng vùng nhiệt đới bao la, trái lửa của ta sẽ bùng lên vạn ánh.